Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Eco English học bằng âm thanh. Hôm nay, bài học đầu tiên của chúng ta là cách giới thiệu bản thân trong tiếng Anh. Qua đó nhận diện được một số từ vựng và cấu trúc ngữ pháp cơ bản nhé. Trước hết, để giới thiệu bản thân, chúng ta có thể nói về tên tuổi, nghề nghiệp, quê quán, sở thích, gia đình, vân vân. Tất nhiên là không cần thiết phải đi quá sâu vào một lĩnh vực nào đó, tùy vào ngữ cảnh thôi nhé. Bây giờ mình sẽ đưa ra một ví dụ ngắn để chỉ cho các bạn thấy cách giới thiệu bản thân. Ví dụ, bạn Lan là học sinh mới chuyển đến, đứng trước cô giáo và các bạn trong lớp. Đoán xem bạn Lan sẽ nói những gì? Đầu tiên là bản tiếng Việt trước để các bạn dễ hình dung. Trong tiếng Việt chúng ta sẽ thường nói: Xin chào các bạn, mình là Lan, mình đến từ Hà Nội, mình có sở thích vẽ tranh, rất vui được làm quen với các bạn. Và khi chuyển sang tiếng Anh sẽ là: Hello everyone, I'm Lan, I come from Hà Nội. My hobby is drawing. Nice to meet you. Như vậy ví dụ vừa rồi đã dùng các cấu trúc câu sau. Thứ nhất, câu chào hỏi. Trong tiếng Anh chúng ta dùng hi, hello, hoặc là trong một số trường hợp lịch sự và có bề trên, người lớn tuổi hơn mình, ta có thể dùng good morning, good afternoon. Một chi tiết mà ít người để ý đó là hi thường thể hiện tính thân mật, tự nhiên hơn, thân thiết hơn là dùng hello. Tất nhiên là dùng cách nào cũng đều được hết nhé. Thứ hai, ví dụ trên còn dùng câu giới thiệu tên. Ta có thể nói my name is hoặc I am và thêm tên mình vào. Thậm chí các bạn có thể dùng cấu trúc này để giới thiệu nghề nghiệp hoặc địa vị trong cuộc sống, miễn là theo sau đó là từ chỉ người. Ví dụ như I am a student hoặc là I am a teacher. Một cấu trúc khác nữa đó là giới thiệu quê quán, xuất xứ. Trong ví dụ đã dùng I come from. Trong cuộc sống chúng ta còn có cách nói đó là I am from, tức là tôi đến từ. Các bạn còn có thể nói về quê hương của mình bằng cách nói rằng my home country is hoặc là my hometown is. Chúng ta sẽ dùng home country khi nói về một quốc gia. Ví dụ, my home country is Vietnam. Quê hương của tôi là Việt Nam. Còn hometown chúng ta sẽ dùng khi nói về một tỉnh thành. Ví dụ, Đà Nẵng is my hometown, tức là Đà Nẵng là quê tôi. Tiếp theo là cấu trúc nói về sở thích. Ví dụ ở trên đã dùng cấu trúc my hobby is, tức là sở thích của tôi là. Bên cạnh đó ta còn có thể dùng cấu trúc like, thích, hoặc love, nghĩa là yêu, theo sau là động từ đuôi ing hay còn gọi là verb ing. Ví dụ, I like running, tức là tôi thích chạy bộ. I like listening to music, nghĩa là tôi thích nghe nhạc. Và cuối cùng, để bày tỏ cảm xúc hiện tại cho phù hợp với ngữ cảnh, chúng ta có thể dùng nice to meet you như ví dụ vừa rồi, có nghĩa là rất vui được làm quen với các bạn. Từ ví dụ trên chúng ta đã học thêm được một số từ vựng. Thứ nhất, các từ chỉ người everyone, everybody. Hai từ này chúng ta sẽ chú ý phát âm như sau: everyone, everyone, everyone. Tương tự ta có everybody, nghĩa là mọi người. Các từ chỉ nghề nghiệp như student và teacher. Student chúng ta sẽ chú ý bật âm t ở cuối, bật âm nhẹ. Và teacher nghĩa là cô giáo. Thứ hai, các từ chỉ nơi chốn. Ta dùng từ hometown khi muốn biểu thị về một quê hương, về một tỉnh thành. Từ này có hai âm tiết hometown. Từ town ta cần đọc town. Còn từ home country tức là chúng ta dùng khi mà muốn biểu thị về một quốc gia. Home country ví dụ như là Việt Nam. Thứ ba là các từ chỉ sở thích. Ví dụ như my hobby hoặc I like.
Các bạn chú ý âm k ở cuối từ like. I like. Và từ love. Love thì các bạn chú ý phát âm v ở cuối. I love. I love. Bây giờ các bạn hãy cùng mình nói lại những từ vựng vừa học được nhé. Everyone. Everybody. Hi everyone. Hello everybody. Student. I'm a student. Teacher. I'm a teacher. Hometown. Home country. My home country is Vietnam. Hanoi is my hometown. Hobby. My hobby is listening to music. I like running. Và đó là tất cả cho bài học ngày hôm nay. Các bạn hãy luyện nói nhiều để thành thạo hơn nhé. Bài tập luyện thêm cho các bạn là: nếu phải giới thiệu chính mình với các bạn nước ngoài, bạn sẽ nói gì? Nếu muốn, các bạn có thể ghi âm lại và gửi vào phần bình luận hoặc liên hệ với mình qua email. Mình sẽ giúp các bạn nhé. Chúc các bạn học thật tốt.